Không biết ba má mình ở dưới quận 5 sao. Chiều mưa có một người con gái đã xa vời vợi. Ở chung cái thành phố gì mà tưởng như là xa xôi nghìn trùng. Năm ngoái tầm này là đang ở khu cách ly với Trà Vinh mà. Năm nay cũng đâu có thua gì năm ngoái. Chiều trưa là em cứ ra đây ngồi em nhìn chợ với cái gia đình nó gặp nhau á, gần á là chửi lộn, mà xa là nhớ dữ lắm. Hồi xưa khi mà chưa có dịch đó là cứ tháng á, là về 2-3 lần ăn bún bò, ăn ốc, ăn mì Sài Gòn, hủ tiếu xào ở dưới mấy khu quận 5 ở dưới á, ngồi chùm hổm ở phía ngoài là đường vậy mà ngon. Giờ thèm dĩa mì Sài Gòn, hủ tiếu xào, rồi thèm ly cà phê sữa đá quả sáo u cha, không có uống à. Thèm tới bún bò Quế, nói mới nhớ vào bún bò. Rồi bị bắt. Sự thì Minh Tú cũng biết tình hình diễn ra như thế này á, là khiến cho cuộc sống sinh hoạt thường ngày của chúng ta rất là gò bó nè, ảnh hưởng đến cuộc sống nè, kinh tế nè, tinh thần nè, nhiều người sẽ bị căng thẳng nè. Hiểu hết á, đây không nói chứ đây hiểu hết, tại vì đây cũng bị mà. Nhưng mà thôi, chúng ta phải cố gắng cùng nhau và chúng ta sẽ trở lại Sài Gòn những ngày kẹt xe đông đúc vậy chứ quạo cái gì mà vui, chứ giờ ra đường vắng tanh chứ không có vui, sợ. Nói thì nói Sài Gòn vậy thôi, chứ ngoài ra Minh Tú cũng xin kính chúc đến tất cả các bạn trên toàn nước Việt Nam của chúng ta sẽ luôn bình an, nhiều sức khỏe, khỏe mạnh. Sau cơn mưa trời lại sáng, lớn lên nha. Ok, để mà bày tỏ cho lòng nhớ thương thì hôm nay Minh Tú quyết định sẽ vào bếp làm một món ăn và một thức uống rất là nổi tiếng ở khu lao động mà ngày xưa Minh Tú lớn lên, ở khu chợ nhỏ, cái khu mà rất là nhiều người Hoa sinh sống. Đó là hủ tiếu xào và cà phê sữa đá. Bây giờ đi lục tủ lạnh coi có cái gì. Ta nói có gì thì làm đó thôi, muốn chính hiệu như hủ tiếu xào chắc khó à. Có cực heo, được hay. Bây giờ có thịt heo thì không có thịt bò, thôi sợ thịt bò đại cũng được. Tiếp theo thì có bên đây coi có gì, có tôm không. Người ta hủ tiếu xào đúng là phải có da heo, rồi bồi cái viên. Để coi tôm. Hồi xưa hủ tiếu xào là dĩa 8.000 có một con tôm thôi đó. Tại vì cái mùa giãn cách như thế này thì mua đồ cũng rất là khó, và đa số đồ của Minh Tú chỉ là đồ đông lạnh thôi. Cuộc đời tôi sao có những cái nước cờ đó, nó sai, nhưng mà trong đời thế nào cũng có những cái nước cờ nó đúng. Đó là gì? Tự nhiên tôi có hủ tiếu, cái bịch hủ tiếu. Trời ơi, cái này bây giờ mới hiếm rồi nha. Không phải ai cũng có là có đâu, chỉ có ai có, tôi có. Các bạn cùng Minh Tú vào bếp nha. Look at me, Minh Tú, you can do it. Tôi tỉa cà rốt thành bông hoa nè. Đó, đừng có khi dễ nha. Mình hủ tiếu bây giờ mình xé ra nè. Xé ra để xào á, cái sợi nó tơi và nó ngon. Hồi xưa Minh Tú làm phục vụ cho một cái quán lẩu của người Hoa. Ở đó có bán lẩu Thái, rồi mì Sài Gòn, mì xào mềm, rồi tùm lum á. Một cái quán ăn như ngày xưa á, là Minh Tú hay đi lên Nguyễn Trãi á, gần cái tiệm sống nhạc á, lấy hủ tiếu. Mà cái sợi hủ tiếu ngày xưa nó bự hơn, nó gấp đôi cái sợi này. Nè, nó bự giống vậy nè mọi người. Đó, xưa đã có cái cơ hội đi vô coi cái lò hủ tiếu rồi. Ngoài ra mà ai còn nhớ nước sâm Lê Hồng Phong. Tự nhiên nhờ nhắc cái thèm nước sâm Lê Hồng Phong, giỡn hoài men. Nước sâm Lê Hồng Phong có anh Quyền. Anh Quyền có vô tình coi vlog nha, nhớ em không? Nhiều người chắc cũng trách tôi, trời ơi ăn cái này mập lắm, giàu mỡ không. Ai cũng muốn có sức khỏe đẹp hết, sức khỏe khỏe mạnh và một body đẹp. Nhưng mà nếu mà chúng ta cắt hết á là mới mất đi cái sự khoái khẩu của con người. Lâu lâu mới ăn mà. Tôi là chỉ có tính toán, đo lường về ăn nó có theo chế độ thôi, chứ tôi không có cắt luôn. Tôi là con người mọi người, tôi cần phải ăn ngon. Nguyên liệu Minh Tú có món cho hủ tiếu xào hôm nay gồm có tôm, Minh Tú đã luộc rồi, cực heo, bò, cà rốt, bánh hủ tiếu, giá. Cuộc đời tôi sao có những cái nút cờ đó, nó sai, nhưng mà trong đời thế nào cũng có những cái nút cờ nó đúng. Đó là gì? Cải thảo, cải ngọt, tỏi băm,
nước bột á, bột năng á, để cho cái nước sốt mì xào của chúng ta được sệt sệt. Nhưng mà nếu như các bạn không có nước bột, lát nữa Minh Tú sẽ chỉ cho các bạn một cách khác cũng có thể làm cho cái nước của chúng ta được sệt sệt. Có một điều mà xin thú thật là chúng ta làm ở nhà mãi mãi không thể nào ngon ở ngoài tiệm được. Biết là cái gì không? Đố mọi người. Không phải do tôi nấu ăn dở, mà cho dù cho người nấu ăn giỏi về nhà làm cũng không thể nào ngon bằng ngoài tiệm. Đố mọi người là cái gì? Đó là chảo gan và cái mỡ. Ở ngoài tiệm á, người ta làm bằng một cái chảo, người ta xào nấu bằng một cái chảo gan lớn và cái bếp ga, bếp khè lưỡi, cái lửa nó rất là bự, và cái mùi mỡ và cái mùi khói mà nó ám vô cái hủ tiếu giống như là sốc gì nè, nó mới ngon, nó mới đúng chính xác là hủ tiếu xào. Mọi người cãi tôi đi, ai mà có tuổi thơ mà chạc tuổi tôi nè, hoặc hơn tôi là bảo đảm luôn. Hồi xưa mà thấy kiểu thấy mấy chú à có cái giá bự nha, khóc gì đó. Đầu tiên chúng ta để cho chảo nóng lên, sau đó chúng ta sẽ bỏ dầu vào. Chảo với cái dầu nó nóng lên, xong sau đó chúng ta sẽ bỏ xào hủ tiếu trước, bánh hủ tiếu với giá chung với nhau. Và ngày xưa người ta hay bỏ cái nước màu nó hơi màu dầu hào á, nó hơi màu đen nâu để cái sợi hủ tiếu của chúng ta ra cái sản phẩm nó hơi nâu nhạt á. Thì ở đây Minh Tú cũng sẽ có dầu hào, đó là dầu hào Maggi. Dầu hào này Minh Tú rất là thích bởi vì nó làm cho cái màu của cái món ăn của Minh Tú rất là đẹp. Ngoài ra cái vị nó rất là đậm đà mà không có cần phải nêm nếm nhiều. Nè, thấy không? Xài còn có miếng nè. Đó, chú Thắng làm như nè. Đó, ghê chưa? Sau khi làm hủ tiếu xong thì chúng ta sẽ đến với nước sốt. Mở lửa lớn nhất cho cái chảo nó thiệt là nóng. Cho một ít dầu vào. Thật sự đúng là phải xài mỡ với chảo gan nó mới ngon. Dầu bắt đầu sôi lên rồi chúng ta sẽ bỏ tỏi vào, đồ ăn vào, đó là tôm, bò. Thơm quá. Cho một miếng nước vào, một ít thôi, chút xíu thôi. Tới cái khâu nêm quan trọng nha, chúng ta lại tiếp tục cho dầu hào vào. Sắp hết nè. Bởi vậy bữa trước dịch đó là tôi lo tranh thủ mua 2 chai bự, xài không đủ á. Tại biết mình ở mùa dịch là tự nấu ăn nè. Chúng ta bỏ một miếng nước bột năng vào cho cái nước của chúng ta nó sệt sệt. Nhưng mà nếu các bạn không có bột năng đừng lo, dầu hào nó vẫn làm cho cái nước của chúng ta nó sệt sệt, thì các bạn cho nhiều thêm một chút xíu thôi. Nó bừa bãi là đúng rồi nha mọi người, nó phải bừa bãi. Tại vì ở ngoài tiệm ngày xưa mấy chú xào cũng nó bừa vậy đó. Xong rồi đây, chúng ta rưới cái nước sốt này lên. Coi như hôm nay tôi tiết kiệm được rất là nhiều thời gian, cho nên tôi quyết định sẽ set up một bàn ăn đậm chất hè phố, hương vị bùi đường. Lo nói chuyện quên kiểm tra hết nước đá đập nhuyễn rồi. Mà uống cà phê sữa đá đặc biệt phải là nước đá đập nhuyễn. Giờ bỏ không có, bỏ vô cái bao rồi tự đập ra cho nó nhuyễn. Các bạn để lên cái thớt đập, có cái chại, tôi không có cái chại. Tự nhiên đập hồi bể cái đạo bếp chắc xu. Vậy mới là cà phê được. Đáng lẽ là phải làm giống như là ngồi dưới bàn thấp á, nó mới giống mọi người. Ống đũa rồi đó mọi người. Giống hồi xưa thiệt luôn á. Bây giờ phải uống miếng cà phê cho nó tỉnh táo. Cà phê sữa đá là phải làm đá nhuyễn nó mới ra nha mọi người. Và nó ngon thiệt sự luôn á, nó rất là ngon. Ví dụ ở ngoài tiệm mà xào hủ tiếu 10 điểm của chú Thắng á, thì Minh Tú xào cũng được 9,5 điểm nha chú Thắng nha. Tại nó đúng vị của con. Chú xào nhiều mỡ mà con nhớ.
Mở sống sánh. Ăn chữ lộn gì vậy? Chửi lộn gì trời. Trời ơi, chửi lộn gì đó ta. À, đang phân phát đồ ăn mà. Đó, ở đây kế bên cái chỗ Minh Tú ở cũng có một cái khu hẻm nhỏ lao động á mọi người. Mỗi lần Minh Tú trên đây nhìn xuống á là cũng nhớ ở xóm Minh Tú quá trời luôn. Hồi xưa cũng vậy á. Cho quý vị nghe nữa một điều gọi là đặc trưng của những cái hàng quán ăn ở ngoài đường là không thể thiếu một món, là cứ mình ngồi xuống mình ăn là lủi thủi sẽ có một đứa đi theo xin ăn. Tôi nói đâu có sai. Đó, dưới gầm bàn là lúc nào cũng có con bé nằm đợi xin ăn. Đợi tao không ăn cho mày cái gì. Không có chuyện đó đâu con. Mấy bà tưởng tôi làm mình không ai coi. Xin lỗi nha. Có khán giả đồ hết á. Thấy khán giả ngồi không? Đây nữa nè. Khán giả ngồi tôi đóng quảng cáo đó mọi người. Còn coi tôi đóng quảng cáo đó. Nhớ là cái thời mà đi nước ngoài làm người mẫu đó mọi người. Lúc mà Minh Tú nhớ lúc mà Minh Tú đi Singapore với lại New York á, để mà làm người mẫu đó, Minh Tú 23 tuổi. Ngoài quần áo đơn giản qua 2 đôi giày, còn lại là gì biết không? Mì gói với lại cà phê hòa tan này nè. Đi công tác xa là mẹ hay kiểu mà bỏ cà phê hòa tan vô cho Minh Tú lắm. Tại vì thứ nhất á, còn trẻ mà mình đâu có nhiều tiền đâu. Rồi thứ hai á là lúc đó tiếng Anh cũng đâu có giỏi đâu. Mình đâu có biết mấy cái style cà phê kia đâu. Mình chỉ biết cà phê đen, cà phê đá, cà phê sữa đá và cà phê sữa nóng. Cho nên là lúc nào cũng mang theo cà phê hòa tan hết. Cứ sáng dậy á, là làm một miếng bánh sandwich, xong rồi một ly cà phê sữa đá hoặc là cà phê sữa nóng, xong rồi là đi làm. Cái chiều trưa mà trời hơi lạnh hoặc là buồn á, là làm ly cà phê sữa nóng, cái ngồi bên ô cửa đầu ngắm đó, suy nghĩ về tương lai, nhớ nhà này nọ đó. Trời ơi, tôi vậy chứ tôi bánh bèo lắm mấy bà. Hồi xưa lúc mà tôi quen người yêu cũ của tôi á, đâu có uống trà sữa giống như mấy người đâu. Thời đó là 20 tuổi là không uống trà sữa, đi uống cà phê được không mà. Đi uống cà phê người yêu cũ đó, ăn hủ tiếu gõ nè, ăn hủ tiếu xào. Cái bạn người yêu cũ đó rất là thích ăn hủ tiếu xào, mì xào giòn, cơm chiên Dương Châu, và uống cà phê sữa đá. Hai tụi tôi cứ là trên chiếc xe cà nhông đi ở dưới khu quận 5 nè, đi ăn chè, sâm Bửu Lượng, nước sâm Lê Hồng Phong, bánh mì Quỳnh Hoa. Định nói bánh mì kia mất, còn bị chịu bánh mì Quỳnh Hoa. Hồi đó không uống trà sữa, hồi đó không có trend trà sữa nhiều. Trend trà sữa hồi xưa là chỉ có đi học á mới có thôi, còn hẹn hò ly cà phê được không à. Trời, uống có ly cà phê mà hoài niệm dữ vậy trời. Nói nghe nè, chung cái kịch bản nó quan trọng lắm. Nói chung là nó cũng đơn giản lắm. Con hãy đóng vai một cậu bé chú cuốn ốm nhơm, tội nghiệp đói, không có gì ăn hết, phải đi xin ăn. Cái nghề xin ăn á, nó là trong máu của con rồi, con không cần diễn là nó cũng ra nữa. Rồi xong rồi hả, ngoan đi xong rồi hả, tối tao chờ hả thêm một tô hủ tiếu xào luôn, ngon lắm đó nha. Đóng vai đói khổ nhỏ xíu ốm nhom vô, không có cho ăn ốm lắm mọi người ơi, đói.